Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến channel của mình. Mình là Gigi Gaming. Thì hôm nay thì mình mới kiếm được cái trò chơi chính là mình đọc tiêu đề là cuối tháng điên cuồng đấy. Thì lúc mà mình sang đây nữa tôi bật đây thì mình có trình độ cơ quan bên này thấy cái này hay đấy, nên là chấp nhận đọc video cho các bạn xem. Đây đây rồi, các bạn chờ mình tí để nếu hết quảng cáo thì mình sẽ bật lên cho các bạn xem tiếp nha. Bye bye. Rồi thì các bạn ạ, đã hết quảng cáo, mình sẽ đi cứu người. Nếu con người rất là quan trọng, nếu con người mình sẽ bị chết. Đấy, đây, các bạn cứ từ từ nhá. Để còn tí nữa thì mới như kiểu mà đánh được. Ôi nhiều phết này, mà đã thử cái nạn rồi. Không có lâm châm cả. Có thằng cháu đây. Vào đây. Giỏi solo. Ui, nghe không, tôi không thích. Đây, thì các bạn cứ chờ mình tí, nếu mà hết quảng cáo thì mình sẽ bật lên quay tiếp cho các bạn xem nhá. Thì các bạn ạ, đã hết quảng cáo rồi. Thì đây, mình đã tiếp tục quay trở lại. Đây, sẽ là những người. Đây sắp chết hết người của mình kìa. Đây rồi. Nào mình chơi game này đấy, thì đã có phần 3 các bạn nhá. Thì hẹn gặp các bạn trong video sau. Bye, sẽ có phần 3. Ok, mình đánh con này rồi mình tắt video đi. Chào các bạn. Ui, ok, bye bye các bạn.